Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Muốn trở thành tỷ phú, có lẽ chúng ta phải cất công cày cuốc rất nhiều mà vẫn chưa chắc có thể trở thành tỷ phú hay không. Thế nhưng lại có những đứa trẻ không cần phải làm gì, chỉ cần làm tỷ phú. Đơn giản là vì những cậu ấm cô chiêu ngậm thìa vàng từ bé này có bố mẹ là ngôi sao nổi tiếng trong showbiz hoặc là doanh nhân làm ăn thành đạt. Những nhóc tỳ này được thừa kế khối tài sản khổng lồ mà bao người mơ ước từ cha mẹ khi thậm chí còn chưa biết đi. Các bạn đang suy nghĩ đến những đứa trẻ nào? Vì sao mà chúng lại may mắn đến thế? Để có câu trả lời cho những thắc mắc, Thế giới hôm nay mời các bạn cùng khám phá cuộc sống 10 đứa trẻ mới sinh ra đã thành tỷ phú tại Việt Nam. 10. Huỳnh Hành Hữu. Nếu các bạn đã từng đến khu du lịch Đại Nam ở tỉnh Bình Dương thì bật mí với các bạn nhé, đó chính là một trong số những tài sản mà cậu bé này được sở hữu từ người cha tỷ phú của mình. Ngày 21 tháng 9 năm 2013, tức là ngày dịp thôi nôi của bé Hữu, dư luận xôn xao khi ông Huỳnh Uy Dũng, hay còn gọi là Dũng Lò Vôi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đài Nam, công bố để lại chúc thư nhượng toàn bộ số tài sản cho con trai Huỳnh Hành Hữu của mình, khi đó mới 1 tuổi. Điều này giúp cậu bé trở thành đại gia trẻ tuổi nhất Việt Nam, sở hữu khối tài sản khổng lồ là hàng loạt công trình, bất động sản như khu du lịch Lạc Cảnh Đại Nam Văn Hiến, khu dân cư trung tâm hành chính Dị An, khu công nghiệp Sóng Thần 2, khu công nghiệp Sóng Thần 3 v.v. Có tổng trị giá hàng chục ngàn tỷ đồng, nhận được quyền thừa kế khối tài sản khổng lồ của ông chủ Đại Nam, cậu bé Hành Hữu đã trở thành tỷ phú nhỏ tuổi nhất tại Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại. Chiến Subel. Nếu nhắc tới một trong những nhóc tỳ được quan tâm gần như nhiều nhất vì biết, chắc hẳn người ta phải gọi tên Subel đầu tiên. Dĩ nhiên rồi, được sinh ra trong một gia đình toàn những nhân vật chẳng những có tiếng trong làng giải trí mà lại còn giàu nứt đố đổ vách, lại là ông anh cả của đàn em song sinh ngậm thìa vàng từ trong trứng nước. Sao mà không thể coi Subel là cậu nhóc may mắn nhất vì biết được. Ngay từ trước khi mở mắt chào đời, Subel đã được định đoạt sẽ trở thành một quý tử đúng nghĩa. Có bố là chàng đại gia nổi danh đất Gia Lai, mẹ là ngôi sao hạng A đang lên như diều gặp gió. Subel được nuôi dưỡng trong một gia đình mà không có gì ngoài điều kiện. Cậu bé từ nhỏ đã diện trang phục đắt tiền, học ở trường quốc tế có mức học phí vài trăm triệu đồng. Đồng thời đi du lịch ở rất nhiều nơi trên thế giới. Có tài xế đưa đi đón về, hay như trong những bộ phim về cuộc sống giàu sang của các quý tử thực thụ. Cho tới khi ba mẹ tìm được hạnh phúc riêng, Subel vẫn nhận được sự quan tâm hết mực của những người ba, người mẹ mới. 8. Katie Mộc Trà. Tiếp theo ở vị trí số 8 là bé Katie Mộc Trà, con gái của Ellie Trần. Ngay từ khi mới sinh, bé Katie Mộc Trà đã gây sốt bởi vẻ ngoài xinh xắn, dễ thương. Tuy không trực tiếp tiết lộ cuộc sống sung túc, nhưng qua những hình ảnh của Ellie Trần chia sẻ trên trang cá nhân, có thể thấy mẹ con cô sống trong một căn hộ rộng rãi, sang trọng. Đặc biệt, bé Katie Mộc Trà rất được mẹ chăm chút về phần vẻ ngoài khi diện như bộ váy công chúa xanh điệu mỗi khi tham dự sự kiện cùng mẹ. Nhiều người nhận định Katie sẽ giống như series Cruise năm nào, trở thành một biểu tượng thời trang nhí của Việt Nam. Sinh ra trong nhung lụa nên không có gì lạ khi cô bé sở hữu những chiếc túi xách mini hàng hiệu đắt giá xịn không kém người lớn. Ngoài gương mặt xinh như thiên thần thì Katie còn thu hút người hâm mộ bởi thần thái lạnh lùng khi xuất hiện trước công chúng. Nhưng khi ở nhà, cô bé tỏ ra khá hiếu động với muôn vàn biểu cảm yêu chết đi được. Các bạn có thấy thế không? Bảy. Thiên Từ. Nếu nói đến những đứa trẻ mới sinh ra đã là tỷ phú thì không thể bỏ qua cái tên Thiên Từ, con trai của ca sĩ Đan Trường. Từ khi chào đời, cậu bé đã được xếp vào danh sách những rich kid nhí của showbiz Việt. Cậu bé sở hữu tủ đồ hàng hiệu khủng, không kém bất cứ tín đồ thời trang nào, và ăn mặc như một fashionista nhí thực thụ. Ngoài ra, bà xã doanh nhân của anh Bo Đan Trường không ngần ngại bỏ ra khoảng 150 triệu đồng một tháng để thuê vũ em có trình độ biết tới 3 ngoại ngữ: Anh, Việt, Hoa. Còn người giúp việc phải biết tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha. Nhà có điều kiện nên dù còn nhỏ nhưng Thiên Từ luôn tỏ ra rất thích thú với những dòng siêu xe, xe sang như Lamborghini, Ferrari, Mercedes, Rolls-Royce, Tesla, BMW. Và Thiên Từ có hẳn một chiếc xe Tesla, đây là món quà bà ngoại tặng cho bé. Dù chưa sử dụng được nhưng cậu bé đã bắt chước cách lái xe rất điệu nghệ và còn biết phần lớn các chức năng trong xe. Ngoài ra thì đi du lịch là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của Thiên Từ. Số quốc gia mà cậu đã đến thậm chí còn lớn hơn cả tuổi của cậu. 6. Nguyễn bé Lori. Cậu bé chính là con rơi của Larry Hillblum, một tỷ phú đào hoa, ông chủ của chuỗi nhà hàng khách sạn khổng lồ và công ty chuyển phát nhanh DHL. Với khối tài sản 600 triệu đô la Mỹ, ngày 21 tháng 5 năm 1995, trong một chuyến bay bằng thủy phi cơ từ đảo Bagan đến Saipan, tỷ phú Larry Hillblum tử nạn, đến nay vẫn chưa tìm được thi thể. Sau cái chết của nhà tỷ phú đào hoa bạc mệnh, có hơn 10 đứa trẻ được cho là con rơi của ông.
đã đứng ra tranh chấp khối tài sản khổng lồ. Cuối cùng, ngoài phần lớn tài sản để nghiên cứu y khoa dành cho Đại học San Francisco, Nguyễn bé Lori là một trong 4 đứa trẻ được hưởng quyền thừa kế sau khi đã chứng minh trước tòa là con huyết thống của nhà tỷ phú. Cậu bé được thừa kế phần tài sản trị giá 100 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.300 tỷ đồng vào năm 18 tuổi. Hiện mẹ con Nguyễn bé Lori đang ở tại thị trấn bờ biển phía đông, nước Mỹ. 5. Bé Son. Nếu là fan của Đoan Trang, chắc các bạn cũng biết, năm 2012, Đoan Trang chính thức theo chàng rể điển trai người Thụy Điển về dinh ở tuổi 34. 2 năm sau đám cưới, vợ chồng cô chào đón con gái đầu lòng, bé Son, của nhạc nữ ca sĩ nổi tiếng đích thực là tiểu thư nhà giàu từ trong trứng nước. Dù Đoan Trang rất kín tiếng về chuyện tài chính, song ai cũng biết gia đình cô đang sống một cuộc sống của tầng lớp thượng lưu. Ông xã của nữ ca sĩ tóc hát là một doanh nhân cực kỳ giàu có và thành đạt. Với khối tài sản không phải dạng vừa đâu của bố, bé Son được sống trong khu chung cư cao cấp ở thành phố Hồ Chí Minh và còn có một biệt thự tuyệt đẹp tại Thụy Điển. Tuy còn nhỏ tuổi, nhưng bé Son đã sở một tủ đồ hiệu đáng mơ ước với những bộ cánh đắt tiền của các thương hiệu thời trang nổi tiếng thế giới như Roberto Cavalli, Moschino, Fendi, Burberry, v.v. Cũng chính vì vậy mà cô bé thường được mọi người khen ngợi như một fashionista nhí chính hiệu. 4. Richard và Chloe, hai con nhà Tăng Thanh Hà. Vì vốn kín tiếng, lại muốn giữ sự riêng tư cho các con, nên tất cả những bức ảnh của Richard và Chloe khi đăng tải đều chỉ chụp được phía sau lưng, góc nghiêng nửa mặt hoặc chỉ hé lộ một chút tay chân. Tuy nhiên, qua những bức ảnh hiếm hoi mà Hà Tăng và Louis Nguyễn đăng tải, có thể thấy phần nào cuộc sống bình yên, vui vẻ, tràn đầy sự yêu thương của các bé. Dù Hà Tăng có cách giáo dục con rất đời, nhưng không thể phủ nhận xuất thân danh gia vọng tộc và chiếc thìa vàng mà hai bé ngậm từ khi mới chào đời. Ông nội là lãnh đạo tập đoàn kinh doanh đa quốc gia nắm giữ 30% thương hiệu thời trang nổi tiếng của thế giới ở Việt Nam. Gia đình họ Nguyễn sở hữu những khu đất kim cương với vị trí đắc địa bậc nhất Việt Nam, các trung tâm mua sắm lớn và nhiều siêu xe, du thuyền có giá trị lên đến gần 100 tỷ đồng. Ngoài ra, bố mẹ của cô cậu là một cặp doanh nhân thành đạt, không kém phần so với những thành viên trong đại gia đình. 3. Lê Kỳ Anh, con trai Lệ Quyên. Bên cạnh sự nghiệp ca hát thăng hoa, cuộc sống của Lệ Quyên cũng được nhiều người quan tâm, nhất là gia đình và đặc biệt hơn cả chính là cậu con trai 9 tuổi, Lê Kỳ Anh. Được sinh ra khi có ông bố là ông chủ phòng trà nổi tiếng đất Sa Thành, mẹ lại là ca sĩ nổi tiếng của dòng nhạc nhẹ. Nên ngay từ khi còn nhỏ, Lê Kỳ Anh đã được sống trong nhung lụa và được bố mẹ chăm sóc đầy đủ về vật chất, theo tiêu chuẩn của một rich kid. Mỗi khi xuất hiện, cậu bé luôn khiến nhiều người trầm trồ bởi phong cách thời trang, không thiếu những món đồ hiệu sang chảnh, đẳng cấp. Cậu bé con nhà sao này cũng đang theo tại một ngôi trường quốc tế nổi tiếng tại Sài Gòn với chi phí cực kỳ đắt đỏ. Tùy theo lớp học mà giá học phí dao động từ hơn 128 triệu đồng một năm cho đến hơn 350 triệu đồng một năm. Bằng bao nhiêu là năm học của những đứa trẻ bình thường các bạn nhỉ? 2. Con gái Quyền Linh. Quyền Linh ghi điểm với người hâm mộ bởi lối sống giản dị. Anh thường xuyên thực hiện các chương trình thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo. Sự duyên dáng cùng tấm lòng nhân hậu giúp anh được nhiều người yêu quý, gọi với danh xưng MC của người lao động nghèo. Quyền Linh có tổ ấm hạnh phúc bên bà xã doanh nhân và hai con gái là Hạt Dẻ và Lọ Lem. Sinh ra trong một gia đình giàu có, nổi tiếng, nhưng hai thiên kim tiểu thư của Quyền Linh được nuôi dạy bằng cách vô cùng đặc biệt. Theo kiểu nhà nghèo, hai cô gái đã từng ngủ dưới đất, ăn cơm với nước tương và chao, nằm quạt thay vì điều hòa, phải làm việc nhà và tự tích góp những đồng tiền ít ỏi bố mẹ tặng để mua sách và những món đồ mình thích. Mặc dù vậy, với khối tài sản khủng của bố mẹ gồm biệt thự tiền tỷ, xế hộp hạng sang, các xe ngất ngưỡng, Hạt Dẻ và Lọ Lem có thể được xem là những tỷ phú nhí tại Việt Nam thời điểm này. 1. Bé Củ Cải, bé sữa, con Huyền Baby. Nổi lên từ sau cuộc thi Miss Teen 2008, Huyền Baby đã nhanh chóng trở thành cái tên gây bão thời bấy giờ. Năm 2013, cô nàng bất ngờ tổ chức đám cưới với người chồng đại gia là doanh nhân Quang Huy, chủ nhân của chuỗi khách sạn 2, 4 sao ở thành phố Hồ Chí Minh, và chính thức rút lui khỏi làng giải trí Việt. Mặc dù rời showbiz, nhưng tên tuổi của cô vẫn được nhiều người nhắc tới bởi cuộc sống quá xa hoa, giàu có mà Huyền Baby đang hưởng thụ. Ba mẹ hai con hiện cùng chồng sở hữu căn biệt thự có giá lên đến 5 triệu đô la Mỹ, siêu xe vài chục tỷ đồng. Huyền Baby hiện đang làm chủ một thương hiệu mỹ phẩm và chuỗi dịch vụ làm đẹp, cùng khá nhiều bất động sản. Vì gia đình không có gì ngoài điều kiện, nên ngay từ khi lọt lòng, bé Củ Cải và bé Sữa đã có cuộc sống ngập trong nhung lụa, sử dụng đồ hiệu đẳng cấp, giá trị lên tới cả 100 triệu đồng, thường được đưa đón bằng các loại siêu xe, du lịch đến các địa điểm nghỉ dưỡng đắt đỏ trên thế giới, và tất nhiên là thừa kế luôn khối tài sản siêu to khổng lồ của bố mẹ.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy nhấn theo dõi kênh để xem được những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!